Xin chào cộng đồng Pi Network, chào mừng các bạn đến với Pi4O Channel, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về Pi Network. Bản tin sáng hôm nay, ngày 13 tháng 6 năm 2023 với nội dung: cộng đồng Pi Network kỳ vọng những gì sau khi Pi Open Mainnet. Nội dung chi tiết mời các bạn theo dõi video. Thời điểm ra mắt Open Mainnet của Pi Network chưa được Pi Core Team công bố chính thức. Nhưng cộng đồng Pi Network đang kỳ vọng điều này sẽ được diễn ra vào ngày Pi Day 2, ngày 28 tháng 6 tới đây. Trong video này chúng ta đi tìm hiểu những kỳ vọng của cộng đồng sau khi Pi Network Open Mainnet. Sự ra mắt mạng chính mở của Pi Network vào Pi Day 2 sẽ mở ra cơ hội cho những thay đổi đáng kể. Những người tiên phong hy vọng rằng với việc mở mạng chính, giá trị của Pi Coin sẽ tăng đáng kể. Hiện tại, giá trị của Pi Coin chưa thể giao dịch trên các sàn giao dịch tiền điện tử bên ngoài. Tuy nhiên, việc ra mắt mạng chính có thể mở ra cơ hội để Pi Coin trở thành tài sản được giao dịch trên thị trường rộng lớn hơn. Ngoài giá trị gia tăng của Pi Coin, những người tiên phong hy vọng Pi sẽ được áp dụng rộng rãi hơn và được cộng đồng công nhận là một loại tiền điện tử chính thống. Mặc dù Pi Network đã tích lũy được hàng triệu người dùng, nhưng để phát huy hết tiềm năng của nó, cần phải được áp dụng rộng rãi hơn nữa. Hy vọng rằng với sự ra mắt của mạng chính và những tiến bộ công nghệ mở rộng, Pi Network sẽ ngày càng được chấp nhận và công nhận là một giải pháp thay thế khả thi trong thế giới tiền điện tử. Ngoài ra, Pi Network cũng đang tập trung vào việc mở rộng chức năng của nền tảng. Về lâu dài, các nhà phát triển và những người tiên phong hy vọng rằng Pi Network sẽ trở thành một hệ sinh thái tiền điện tử chính thức với sự tích hợp của các ứng dụng của bên thứ ba và các tính năng phức tạp hơn. Điều này sẽ cho phép người dùng thực hiện giao dịch, tham gia vào các ứng dụng phi tập trung và tận dụng các dịch vụ tài chính sáng tạo do Pi Network cung cấp. So với các loại tiền điện tử khác yêu cầu tài nguyên máy tính đắt tiền, Pi Network đã thực hiện một cách tiếp cận toàn diện hơn bằng cách cho phép người dùng khai thác tiền Pi của họ ngay trên chiếc điện thoại di động của họ. Điều này tạo cơ hội cho các cá nhân có nền tảng và trình độ kiến thức công nghệ khác nhau đều có thể tham gia vào thế giới tiền điện tử. Thuật toán đồng thuận được sử dụng bởi Pi Network được gọi là bằng chứng cổ phần, cho phép người dùng tham gia vào mạng và khai thác được Pi Coin bằng cách giải phóng thời gian từ điện thoại của họ làm bằng chứng đóng góp. Khái niệm này phân biệt Pi Network với các loại tiền điện tử khác dựa vào sức mạnh tính toán để khai thác các khối. Trong những năm gần đây, cộng đồng Pi Network đã phát triển nhanh chóng. Hàng triệu người từ nhiều quốc gia khác nhau đã tham gia với tư cách là những người tiên phong của Pi Network, tức là những người dùng có quyền truy cập sớm vào nền tảng và tham gia thử nghiệm cũng như phát triển dự án. Những người tiên phong này đã đóng góp bằng cách cung cấp phản hồi, thử nghiệm các tính năng và giúp khắc phục các lỗi trong hệ thống. Pi Network cũng đã áp dụng cách tiếp cận tập trung vào bảo mật và quyền riêng tư của người dùng. Họ sử dụng công nghệ mật mã mạnh để bảo vệ quyền riêng tư và bảo mật dữ liệu của người dùng. Ngoài ra, họ có chính sách chống thư giác nghiêm ngặt để bảo vệ người dùng khỏi các hoạt động có hại. Trong quá trình phát triển, Pi Network đã nhận được sự công nhận và hỗ trợ từ nhiều bên. Họ đã thành công trong việc thu hút sự chú ý của các nhà đầu tư, các đối tác tiềm năng và các chuyên gia trong ngành. Trong những năm gần đây, họ cũng đã tung ra phiên bản beta của ứng dụng và có sự gia tăng đáng kể về số lượng người dùng. Tuy nhiên, liệu Pi Network có thể đạt được mục tiêu là trở thành một loại tiền điện tử có thể khai thác toàn diện bằng con người không? Làm thế nào chúng sẽ tiếp tục phát triển và đạt đến mức trưởng thành cao hơn? Đó là điều làm cho việc ra mắt Pi Day 2 trở nên vô cùng quan trọng đối với Pi Network và cộng đồng người tiên phong. Trong sự kiện này, Pi Network có kế hoạch ra mắt một mạng chính độc lập. Mạng chính là một giai đoạn quan trọng trong hành trình tiền điện tử, biểu thị quá trình chuyển đổi từ giai đoạn thử nghiệm sang một mạng đầy đủ chức năng. Sự ra mắt của mạng chính sẽ đưa Pi Network lên một cấp độ trưởng thành và tin cậy mới. Nó cũng sẽ cho phép người dùng xem kết quả thực tế từ những đóng góp của họ và hưởng lợi từ việc họ tham gia vào hệ sinh thái Pi Network. Việc ra mắt mạng chính cũng có thể mở ra cơ hội cho Pi Coin được giao dịch trên các sàn giao dịch tiền điện tử bên ngoài, cho phép tăng trưởng và áp dụng rộng rãi hơn nữa. Với rất nhiều hy vọng và kỳ vọng được đặt vào Pi Day 2, cộng đồng Pi Network và những người tiên phong mong chờ một tương lai tươi sáng cho dự án này. Sự ra mắt của mạng chính sẽ là một cột mốc quan trọng có thể thay đổi mô hình tiền điện tử hiện tại và mở đường cho một kỷ nguyên mới của tiền mã hóa. Càng đến gần ngày Pi Day 2, sự phấn khích, mong đợi và kỳ vọng Pi Network sẽ Open Mainnet vào đúng lễ kỷ niệm này ngày càng tăng trong cộng đồng Pi Network. Pi Day 2 dự kiến sẽ là một bước ngoặt trong hành trình của Pi Network vì nó sẽ đánh dấu sự ra mắt của một mạng chính độc lập. Đây là một bước quan trọng trong việc xây dựng một nền tảng vững chắc và cho thấy sự trưởng thành của dự án này trong thế giới tiền điện tử. Ngoài ra, sự ra mắt của mạng chính cũng mang lại hy vọng về sự gia tăng giá trị của Pi Coin. Giá trị của Pi Coin là một trong những trọng tâm chính của những người tiên phong và người dùng Pi Network. Hiện tại, Pi Coin chưa thể giao dịch trên các sàn giao dịch tiền điện tử bên ngoài, vì vậy tỷ giá hối đoái của nó không được xác định bởi thị trường mở. Tuy nhiên, với sự ra mắt của mạng chính trong Pi Day 2, dự kiến giá trị của Pi Coin sẽ tăng đáng kể.
Sự ra mắt của mạng chính đóng một vai trò quan trọng trong việc tăng giá trị của Pcoin. Là một giai đoạn quan trọng trong hành trình tiền điện tử, việc ra mắt mạng chính thể hiện sự trưởng thành của dự án và sự tin tưởng được đặt vào P-Network. Với một mạng chính đầy đủ chức năng, người dùng và nhà đầu tư có thể thấy tiến trình mà P-Network đã đạt được và tiềm năng lâu dài của nó. Điều này có thể tạo ra niềm tin và sự quan tâm lớn hơn đối với Pcoin và do đó làm tăng tỷ giá hối đoái của nó. Ngoài việc tăng giá trị của Pcoin, việc ra mắt mạng chính cũng có khả năng tăng sức hấp dẫn của P-Network trong cộng đồng tiền điện tử rộng lớn hơn. Bằng cách có một mạng đầy đủ chức năng và có thể kiểm chứng, P-Network sẽ ngày càng được xem xét và công nhận là một dự án nghiêm túc và sáng tạo. Điều này cũng có thể giúp mở rộng việc áp dụng P-Network và tăng cường sự công nhận của cộng đồng về giá trị và tiềm năng của dự án. Hiện tại, P-Network đã quản lý để thu hút hàng triệu người dùng trên khắp thế giới. Tuy nhiên, để đạt được tiềm năng đầy đủ, cần có sự chấp nhận rộng rãi hơn từ người dùng và đối tác kinh doanh. P-Network đã tạo ra một cơ hội toàn diện cho các cá nhân thuộc mọi thành phần tham gia vào thế giới tiền điện tử. Với cách tiếp cận cho phép khai thác tiền xu bằng cách sử dụng tài nguyên tương đối thấp, chẳng hạn như điện thoại di động, P-Network đã thu hút sự quan tâm từ những cá nhân trước đây không tham gia vào tiền điện tử. Việc áp dụng rộng rãi hơn có thể đạt được thông qua một số bước. Đầu tiên, việc sử dụng P-Network và Pcoin sẽ trở nên dễ dàng và trực quan hơn đối với người dùng mới. Giao diện người dùng thân thiện và trải nghiệm người dùng liền mạch sẽ giúp thu hút người dùng mới và đẩy nhanh quá trình áp dụng. Tích hợp với các ứng dụng và nền tảng khác cũng rất quan trọng để thúc đẩy việc áp dụng rộng rãi hơn. Bằng cách tích hợp P-Network với các ứng dụng phổ biến của bên thứ ba, chẳng hạn như nền tảng thanh toán hoặc ứng dụng giao dịch, người dùng sẽ có nhiều cơ hội hơn để sử dụng Pcoin trong cuộc sống hàng ngày của họ. Điều này sẽ giúp xây dựng một hệ sinh thái mạnh mẽ và tăng nhu cầu về Pcoin. Các chiến dịch giáo dục và tiếp thị hiệu quả cũng rất cần thiết. Giải thích các lợi ích và giá trị của P-Network cho công chúng, cũng như làm nổi bật tiềm năng tăng trưởng giá trị của Pcoin, có thể giúp nâng cao nhận thức và sự quan tâm đến P-Network. Các chiến dịch tiếp thị sáng tạo và chiến lược có thể tiếp cận nhiều người hơn và khuyến khích họ tham gia vào P-Network. Với giá trị ngày càng tăng của Pcoin và việc áp dụng rộng rãi hơn, P-Network có thể trở thành một đối thủ nặng ký trong thị trường tiền điện tử. Điều này sẽ củng cố vị trí của P-Network trong thế giới blockchain và ghi nhận những đóng góp của những người tiên phong và người dùng P-Network. Do đó, P-Day2 hứa hẹn những thay đổi tích cực đáng kể về giá trị của Pcoin và việc áp dụng rộng rãi hơn. Ngoài giá trị gia tăng của Pcoin và việc áp dụng rộng rãi hơn, P-Network còn có tiềm năng lớn về việc mở rộng chức năng và đưa các tính năng phức tạp hơn vào hệ sinh thái của nó. Sự ra mắt của mạng chính vào P-Day2 sẽ là một cột mốc quan trọng trong việc phát triển và mở rộng chức năng của P-Network. Sự ra mắt của mạng chính có thể mang lại chức năng gia tăng trong các giao dịch và chuyển khoản Pcoin. Hiện tại, người dùng P-Network có thể thực hiện các giao dịch ngang hàng với những người dùng khác, nhưng với việc mở mạng chính, khả năng tích hợp với các hệ thống thanh toán bên ngoài và giao dịch trên các sàn giao dịch tiền điện tử sẽ trở nên khả thi hơn. Điều này sẽ mở rộng việc sử dụng và giá trị của Pcoin, cũng như mở ra những cơ hội mới cho người dùng sử dụng Pcoin trong các hoạt động tài chính khác nhau. Ngoài ra, P-Network cũng có thể phát triển các tính năng phi tập trung và ứng dụng phi tập trung (DApp). Phi tập trung hóa là một trong những nguyên lý chính của thế giới blockchain, và với một mạng chính đầy đủ chức năng, P-Network có thể mở rộng khả năng chạy các ứng dụng phi tập trung. Điều này có nghĩa là người dùng có thể khai thác tiềm năng của chuỗi khối để tham gia vào hệ sinh thái P-Network, bao gồm bỏ phiếu, hệ thống khen thưởng hoặc thậm chí tạo ứng dụng của riêng họ. Việc mở rộng chức năng cũng có thể liên quan đến việc tích hợp với các nền tảng khác, chẳng hạn như tài chính phi tập trung (DeFi) hoặc thị trường mã thông báo không thể thay thế (NFT). DeFi là một trong những xu hướng chính của blockchain, cho phép người dùng tham gia vào các dịch vụ tài chính mà không cần trung gian. Bằng cách tích hợp P-Network với DeFi, người dùng có thể tận dụng nhiều sản phẩm và dịch vụ tài chính sáng tạo. Ngoài ra, thị trường NFT cũng đã trở thành một xu hướng mạnh mẽ trong thế giới blockchain, và với sự tích hợp của P-Network, người dùng có thể tạo, giao dịch và thu thập các tài sản kỹ thuật số độc đáo trong hệ sinh thái mạng Pi. Ngoài việc mở rộng chức năng, P-Network còn có tiềm năng lớn trong tương lai. Với hàng triệu người dùng tham gia và cam kết, cũng như sự hỗ trợ của các nhà đầu tư và đối tác tiềm năng, P-Network có thể trở thành một trong những dự án tiền điện tử quan trọng nhất. Tiềm năng tăng trưởng mạnh mẽ và những đổi mới không ngừng phát triển có thể khiến P-Network trở thành một đối thủ nặng ký trong ngành công nghiệp tiền điện tử. P-Day2 mang đến hy vọng và sự lạc quan lớn cho tương lai của P-Network. Với sự gia tăng liên tục về giá trị, mở rộng chức năng và tiềm năng tăng trưởng mạnh mẽ của Pcoin, P-Network có tiềm năng trở thành một người chơi quan trọng trong ngành công nghiệp tiền điện tử. Với sự hỗ trợ mạnh mẽ của cộng đồng và sự làm việc chăm chỉ của Pcoin Team, P-Network đã có thể hiện thực hóa tầm nhìn của họ như một dự án cho phép tham gia rộng rãi vào thế giới tiền điện tử. Cảm ơn các bạn đã đồng hành trong suốt video. Xin được kết thúc video ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Đừng quên đăng ký kênh.
bấm vào chuông để luôn là người sớm nhất nhận được những thông tin mới nhất về Pi Network bạn nhé.